I'm still confused. Can you see? I'm on 108. Okay. We are on slide number 108, Amitabha's lecture. Talking about elders, Elder Shariputra, kinh nói là trưởng lão, xá lợi Phật. Elders here refers to, is a term that denote respect for another's position. Cái trưởng lão để chứng tỏ cái sự kính trọng với cái địa vị của cái người này. So three kinds of elders, có ba cái loại trưởng lão. Elders in age, trưởng lão về tuổi. Elders in Dharma nature, trưởng lão về cái pháp tính, meaning that they understand the Buddha Dharma. Okay. Nghĩa là cái người này hiểu, có trí huệ để mà hiểu được cái Phật pháp. And number three, elders in blessings and virtues, meaning that people like to make offerings to them. Có cái gọi lại thứ ba là trưởng lão về phước đức. Phước đức có nghĩa là người ta muốn cúng dường cho cái người này. Okay, so the Buddha's disciples, these bhikshus who are the constant companions of the Buddha, are all elders. Thành những cái ngài tỳ kheo, những ngài A-la-hán mà tùy tùng với Phật đó, lúc nào cũng không rời Phật hết. Wherever the Buddha was, the big bhikshus were always in constant company to learn from him. Thì những cái ngài đại A-la-hán này, đại trưởng lão này đều là trưởng lão hết. Họ luôn luôn thân cận với Phật, bên cạnh Phật để mà học với Phật. Alright, that's what those arhats, those bhikshus are, gọi là trưởng lão. And it's funny how when I was in Taiwan, lúc mà tôi ở Đài Loan á, học pháp bên Đài Loan á, tiếng Tàu học pháp bên Đài Loan á. I ran into this habit of the Chinese, the Taiwanese habitually addressing the monks, the Hershang who has seniority as a trưởng lão, as elders. Thì có cái phong tục lạ bên kia là những cái ngài hòa thượng á, mà lớn tuổi, cao hạ, thường họ được xưng là trưởng lão. Okay. To me, it's a sort of it's an abuse of the terminology. Đối với tôi nó hơi lủng củng một tí. Tại vì because it's not right that to address these things. The elders here are designed to designate really people who are lofty virtues. Cái trưởng lão đối với tôi là người đào cao mà đức trọng. Không thể nào nói khơi như vậy được. Okay. 109. Now we go into the list of arhats, their names. Cái này là cái phần mà kinh A Di Đà, phần tựa của kinh A Di Đà đang nêu ra mấy cái danh vị của những ngài A La Hán này. So they listed 16. The sutra next lists 16 of these arhats. Thì cái kinh mới nêu ra 16 vị đại A La Hán này. They come in pairs. Từng cặp á. Okay. The pairs into 8 pairs. Có 8 cặp tất cả. Pairs of inner wisdom and outer penetration. Một phần á là cái nội huệ mà ngoài thần thông. The second pair is ascetic practice and eloquence. Cái cặp thứ nhì là tu hành đậu đà, còn bên kia là cái biện tài. The third pair is to awaken the emptiness and you know it's a mirage. Cả một cặp thứ ba là giác ngộ được cái không, thấy được cái không và nhận thức được là cái hoàn, cái giả bên ngoài. Number 4, the fourth pair, renounce stupidity and humble origin. Cặp thứ tư là mình từ bỏ cái si
mà cái nguồn gốc mình khiêm tốn, nghĩa là cái mình cũng phải là dòng cái dòng nguồn gốc của mình nó không được sang trọng lắm, không được quý phái lắm. Là mặc dầu như vậy mình vẫn tu được thành một cái đại quả. Okay. Number 5, the fifth there, erudition and secret practice. Cặp thứ 5 là cái đa văn và cái mật hành tu một cách kín đáo, không ai biết hết. Number 6, flowing stream and worthy of offerings. Cái cặp thứ 6 là suối chảy và cái là ứng cúng xứng đáng để mà được người ta cúng dường. The seventh pair, transform greed and eliminate arrogance. Cặp thứ 7 là mình hóa cái tham của mình, hóa cái lòng tham của mình đi và mình diệt trừ cái ngạo mạn của mình. The eighth pair is to give medicine, offer food to the sangha. Cặp thứ 8 là cúng dường thuốc men và cúng dường đồ ăn cho tăng ni. Okay, those are the 8 pairs that represent the 16 arhats. 8 cặp của những 18 vị A-la-hán. So now we go into these particular great arhats and what they're about. Thành bắt đầu mình nói về những cái ngài vị A-la-hán này, tại sao họ là đại A-la-hán? Why are they great arhats? Why are they so respected? Why are they so honored? Tại sao mà họ được tôn kính như vậy? Okay. 110. Shariputra. Thứ nhất là ngài Xá Lợi Phất. Okay. Shariputra is named after his mother. Xá Lợi Phất là được đặt tên theo danh của người mẹ, tên của người mẹ. Shariputra can be translated into 3 ways. Có 3 cái ý nghĩa. The body son, meaning that her mother's body is extremely beautiful. Thân tử có nghĩa là cái thân của người mẹ của ngài Xá Lợi Phất rất là đẹp. Number 2, egret son. Thứ nhì là I don't know what Vietnamese is for. Egret, what's egret for Vietnamese? Có là chim, thân con chim, con chim, con của cái người chim này. Tại vì cái mẹ của bà mẹ của ngài Xá Lợi Phất mắt bà rất là đẹp giống như con chim đó. So because her mother's eyes are as beautiful as the egret's eyes. Number 3, jewel son. Thứ tư là châu tử, là chu tử. Có nghĩa rằng là cái mắt của mẹ ngài sáng như là châu báu vậy đó. Meaning her eyes are beautiful and as brilliant as as a jewel. Okay, so that's what Shariputra means. All right. Now, his father came from a great Brahmin class. Người cha của ngài Xá Lợi Phất là dòng dõi đại Phạn, đại Bà La Môn. Meaning that this is the top class in the Indian society back then. Hồi đó Bà La Môn là một cái dòng tộc mà cao nhất, cao quý nhất trong cái xã hội của nước Ấn Độ. His father happened to be very erudite, as deep microscopic study. Ông này đa văn, học thức rất là rộng, mà ông học rất sâu và rất tường tận. He indiscriminately studied all the sutras. Bất cứ những kinh điển nào ông đều học hết. Ông cần biết bất cứ loại kinh điển nào mà có trong thế gian này ông đều học hết. Thông minh như vậy. That's how sharp he was. Okay, so you can tell that his
father's seeds. Gave them the seeds of brilliance, of intelligence. Thành cái chủng tử của người cha của ngài là cái chủng tử của những người cái loại thông minh. This is important. You have to understand that the seeding part, the heretics, what you inherit from your parents is part come into play as well. Một cái phần mà mình có là ngày hôm nay là mình hưởng từ cha mẹ mình tới. Cái duyên từ cha mình đem tới. Thành ra mình phải chú trọng cái chủng tử của cha mẹ ra sao. This is why sometimes you have to pay attention to your parents' seeds. What kind of seeds produce you? Okay, so this is the seeds of nobility of class and of erudition, of smarts. Thành cái chủng tử cái dòng này là cái dòng của dòng quý tộc, mà cái dòng mà vừa thông minh nữa. Okay, the wife, yes. So his father studied sutras, but what sutras did he study? All sutras, any kind of sutra, he studied them all. But what sutras did they have before? Back then, before he studied the Hindu sutras, the externalist sutras. There are many externalists who were teaching, and therefore he studied them all. For example, in India back then, there was something called the four Vedas, which is basically the store, the highest form of wisdom available in mankind. He studied them all. Okay. Hồi xưa có những cái sách bên Ấn Độ, nó có những sách mà về tôn giáo rất cao siêu, thì ông cha của ngài Xá Lợi Phất á, đều nghiên cứu hết tất cả rồi. So in terms of religious principles, he knows them all. Remember, he's of a priest class, therefore he must be able to know a lot of these spiritual principles. His wife has had a dream, and it was an auspicious omen for getting a boy with great wisdom, unbeatable in debate, and prevail over other doctrines. Thì người phu nhân của ông cha, người mẹ mới mơ cái giấc mơ mà nó báo mộng cho biết là mình sẽ trong tương lai sẽ đẻ một đứa con có đài trí huệ, lúc mà đấu pháp với người khác là vô địch, và có thể thắng hết tất cả những cái tôn giáo khác, lý thuyết của tất cả tôn giáo khác. Mẹ ngài đã mơ được thấy như vậy rồi. So his mother dreamt of that her son will be like that. He will be like that already. Okay, and subsequent to her dream, she did get pregnant, and during her pregnancy, her wisdom increased manifold. Thành sau cơn mơ đó thì bà phu nhân này nghén thai, và trong lúc mà bà có thai với ngài Xá Lợi Phất thì bỗng nhiên cái trí huệ của bà mẹ người phu nhân này nó tăng trưởng rất là nhiều. And before even in those societies, she's now during her pregnancy, she was able to hold her own against lofty virtuous cultivators. Thành có thể đấu pháp, có thể bàn pháp với những cái người chân tu khác thời đó. Okay. 111, tấm 101. Okay. Shariputra is what is called a Dharma nature elder. Thì ngài Xá Lợi Phất gọi là pháp tính trưởng lão. Because at starting the age of 8, he was well known in all directions already. Lúc mà 8 tuổi là khắp tứ phương đều nghe tiếng của ngài rồi. Tại đó lúc 8 tuổi đã biết hết tất cả những kinh điển rồi. Là giống như cha ổng vậy. Like his own father by the age of 8. He knew his verse and all the other religious principles already. Okay, and therefore he became very well known
everywhere. And he has lofty aspirations, and his nature is by nature very honest. Ngài có cái nguyện vọng rất là cao, và cái tính Ngài rất là thẳng. Okay. Don't fall asleep. Đừng có ngủ gật. Okay, because it tells you this one of those things where it tells you how to spot outstanding people. Cái này đừng ngủ gật, tại vì cái này nó mô tả chứ mình biết làm sao mình nhận ra cái người mà có khả năng, người đại tài. Okay, they have ambition. What is called today ambition. Thời nay người ta gọi là có tham vọng. Right? Like Jasmine, she has ambition. Jasmine is very ambitious. Okay? Hằng như Jasmine rất là có tham vọng. Muốn sau này mình rất là giàu. She wants to make a fortune just like Randy there. Okay? Make a lot of money. Okay? Become rich and powerful. Okay? That's called ambition. Đó gọi là tham vọng. Thì xã hội này tôn trọng cái đó, đặt cái giá trị rất cao vào cái đó. But Shariputra is even more than that. Cái hay của Ngài Xá Lợi Phất là cái tham vọng của Ngài gọi là cao vọng chứ không phải là tham vọng. Xã hội mình gọi là tham vọng. Thời của Ngài gọi là cao vọng. It's slightly different in Shariputra's case because for us it's dreams of grandeur, of greatness is based on greed. Okay? Whereas Shariputra has lost the aspiration of really of virtues. Okay? And in particular, he's very honest by nature. Nhất là tính rất là thẳng thắn. Okay? In our society, we look at honesty as a little bit awkward, and a little bit clumsy, and a little bit naive. But actually, honesty, people who stay honest despite the ridicule, despite the many drawbacks of being honest, these are very special people. Thành những cái người mà cái tính tình có giữ được cái tính tình thẳng thắn, mặc dầu bị chọc quê, mặc dầu là bị người ta chê lên mình nhẹ dạ, mình thiếu cái khéo léo, mà giữ được cái tính thẳng thắn như vậy, mấy người nó có các căn cơ. Those are the special with special potential, with very high potential. Những người có khả năng rất là cao. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao như vậy bác? Sao người mà thẳng thắn mà mặc dầu bị người ta chê, bị người ta chọc quê, bị người ta chỉ trích vẫn cứ thẳng thắn như tại sao có khả năng cao? Why is that? Why is it they have high potential? These straightforward people. They cannot be corrupted by the externals. Họ không bị cái ngoại cảnh ảnh hưởng họ. And how solid the core is. Bởi cái bản chất của họ không có đổi bản chất họ được. Cứng quá này. Okay. His heart is kind and compassionate. Tâm từ bi. And pretty soon he can undo all attachments and unfold wisdom. Nếu được như vậy thì không sớm muộn gì cũng sẽ phát cái huệ ra. All right. And at by the age of 8, he mastered all the Buddha Dharma in 7 days. Tới lúc mà 8 tuổi thì nội trong 7 ngày là thông hiểu hết tất cả những cái lý thuyết về Phật giáo. And was able to defeat in debate
out-debate all the other Indian philosophers. Thì lúc đó, lúc 8 tuổi, đã có thể đả bại tất cả những cái người lãnh đạo tôn giáo thời đó rồi. Đấu pháp với họ, đấu lý với ngài Xá Lợi Phất. Đứa con nít 8 tuổi là đấu hơn mấy người tổ sư bên mấy cái pháp kia. So he out-debated all the other religious leaders at his time, at the age of 8. All right. What Buddha Dharma was there at that time? And that's all Buddha Dharma. Some previous Buddhists were around. Whatever the Buddha Dharma is available in terms of being translated, put into writing, he understood them all. Remember, this is very, very. The Buddha Dharma is in infancy. So therefore, it isn't a whole lot. It doesn't have the kind of depth that we have, for example, today. Okay. Ông hỏi là cái Phật pháp gì mà nó ông này thông hiểu được tất cả Phật pháp, thì tôi nói cái thời đó Phật pháp nó không có sâu rộng như bây giờ đâu. Thành mặc dù ngài hiểu thì hiểu, vẫn chưa hiểu, không có nhiều sâu xa bằng ngày hôm nay. Okay. 112, số tấm 112. While in her womb, he was able to help his mother win debates. Especially, her mother has a brother who is very erudite and was able to out-debate her. But when she was pregnant with Shariputra, his mother was able to out-debate his own mother. Thì người mẹ của ngài hồi lúc mà thích đấu pháp với người anh trai lắm. Mỗi lần đấu cãi pháp như vậy thì thua. Mà khi mà có thai của ngài Xá Lợi Phất á, thì mỗi lần mà đấu pháp với người ông anh á, bỗng nhiên là lúc nào cũng thắng, đấu đâu mà thắng đấy. Đó là nhờ tại ngài Xá Lợi Phất trời. This is thanks to Shariputra's assisting her while he was in her womb. Trong thai mẹ đó là đã giúp mẹ đấu. I call it filial piety immediately. Chưa sinh ra đã có hiếu với mẹ ngay lập tức rồi. Dễ sợ không? Cưng mẹ ngay lập tức. He was making her mother happy already. And the uncle is very bright too. He knew that the change is due to her pregnancy, and therefore it's from the child in her womb. Thì ông cầu của ngài Xá Lợi Phất cũng phải là khờ, biết ngay lập tức, nói là cái bà này á, cái cô em gái này khi nào tôi đấu cũng hơn cô, mà khi cô có thai một cái, khi nào cô đấu cô cũng hơn tôi hết á. Chắc chắn cái thằng con nít ở trong bụng bà, cái thằng quỷ rồi đó, nó sắp ra rồi đó. So he said, the boy is coming. It's coming out very soon. Okay. It's bad enough I lost his mother. If he comes out, now I'm going to be losing 2 people. Ông mới lo, ông nói trời đất ơi, tôi là đại sư, thua em gái không sao, một đứa thôi, nếu nó đẻ ra thua thằng con nữa, thằng cháu nữa là không được, chuyện không thể chấp nhận được. Therefore, he was very worried. He decided to travel very far away and studied for 16 years. Ông cầu này là máu ai tu la. Vì mà đấu mà thua là nó chấp nhận được. Thành mà lật đật đi tòng sư, đi nghiên cứu, đi xa thì có xa, để 16 năm trời để nghiên cứu pháp. And during the 16 years, he was single-mindedly focused on investigating the principles. 16 năm chỉ nhất tâm mà nghiên cứu cái giáo lý thôi. He didn't even have time to bathe, cut nails or cut his hair. Of course, at that time they don't cut their hair. Thì không có phí thì giờ để mà tắm rửa, hoặc là để mà cắt lỗ mũi nữa, cắt ngón tay ngón chân nữa. And therefore he was known as the long nail Brahmin. Bởi vậy nổi tiếng là cái ông Bà La Môn mà móng tay dài. That's his uncle. And then
after 16 years, he penetrated the externalist principles. Nghiên cứu 16 năm trời. Hiểu hết tất cả những cái giáo lý ngoài đạo rồi. Mới nói mới thỏa mãn, rất thỏa mãn là bây giờ mình về, mình tìm cái thằng cháu. Mình đi nữa. So he said, let's go back and teach our nephew. Okay. Came back, lo and behold, he found out his nephew already left home under the Buddha. Về cái cháu tôi đâu? Một bà nó, người em gái mới nói là nó bỏ, nó cạo đồ, nó xuất gia đi theo Phật rồi. So you know, Joseph, what did he find out? He found out that at a young age, about your age, Shariputra, shave his head and become a monk just like me. You see, this is a very wonderful thing, my boy, to do. That's what happens when we hang around the temples with the mother. There's some problems that the nephews eventually figure it out. And nieces. Anyway, so the uncle then ran after the Buddha and demanded to get his nephew back and said, you got to give me my nephew back because what you're doing is not right. Tới lập tức rượt tới gặp Phật, ra mắt Phật, rồi đòi Phật phải trả lại cháu mình. Okay. So the Buddha said, okay, you want your nephew back? No problem. Phật mới nói, ông muốn lấy cháu về hả? Được. Muốn dẫn cháu về nhà được, không sao hết. Với một điều kiện thôi, only one condition. What is it? Ông cậu mới nói là ngài đòi cái gì? Buddha said, if you give me, if you beat me in debate, then you can have your nephew back. Thì Phật mới nói, mình đấu pháp, mình cãi pháp với nhau. Nếu mà ông thắng tôi thì ông có quyền dẫn cháu về. Cái ông cậu mới nói, cái gì, tao học 16 năm mà tao biết cái gì, có pháp gì mà tao không biết, cái gì mà tao không hiểu đâu. Sẵn sàng đấu, chắc chắn sẽ hạ Phật. So the uncle very, very confidently says, with all my training last 16 years, is nothing that I don't understand. Therefore, I can certainly beat the Buddha. I'll debate the Buddha. I say, okay, no problem. So he confidently asked the Buddha, what is that you want? What is your position? So the Buddha said, okay, then where do you stand? What is your position? Okay. Thì Phật mới hỏi ông này về với cái chủ trương ngài là sao? Ngài chủ trương cái gì? He says, I take non-accepting as doctrine. Cái ông cậu mới nói là tôi vô thọ là cái tông của tôi. Không có gì tôi nhận hết á. Vô thọ nghĩa bất cứ gì tôi không nhận. Meaning whatever you have, I don't accept. Try to beat me. Ông này ông nói là cái chủ trương tôi á, bất cứ ông nói gì tôi đều không chấp nhận hết á. Bất cứ gì tôi đều không chấp nhận hết á. Okay. So the Buddha, without thinking, Phật á, hoàn toàn không suy nghĩ. Folks, this is where the magic is. Without thinking is a key word. Không cần suy nghĩ. Phật nói ngay lập tức. Okay. Really? You accept your view of non-accepting? Nói là vậy hả? Vậy ông có chấp nhận cái vô thọ là chủ trương đó không? Meaning that
if he accepts it, then he actually accepts something. Có nghĩa là sao? Nếu cái ông này muốn chấp nhận cái đó thì ông đã có thọ thì sao ông nó vô thọ được? So he cannot claim he is non-accepting. Okay. Yeah. On the other hand, if he does not accept it, then he has no position to debate about. Ngược lại, nếu ông nói mà tôi không chấp nhận cái vô thọ này á, tôi không chấp nhận á, tức là ông không có một cái tư thế gì để mà cãi hết á, thì đâu còn cãi đâu. Làm sao ông thắng được? He has no position, how can he win? Either way he loses. He was speechless. Phật không suy nghĩ, nghĩa là this is the beauty of the martial arts. Okay? The martial arts is that the martial arts is when you only react. Okay? Giống như lúc mình đấu võ vậy. Ta xuất chiêu ra, mình lấy chiêu mình trả lại thôi, không được suy nghĩ. Okay? So what happened is that this is the Dharma martial art. This is why it's called Dharma bout. Bởi mới gọi là đấu pháp vì vậy đó. Tại vì mình đấu người ta nói ra một câu là mình đấu pháp, mình trả chiêu là ngay lập tức. So what happened is this is a very high form of kung fu. Cái loại đấu pháp là cái loại kung fu tuyệt cao. Okay. For example, in martial arts, trong chàng lúc mà đấu võ đó, quý vị biết tới một trình độ nào đó rồi á, không có đấu bằng tay chân nữa. You reach a level. For example, yesterday there's a lady who says, Bhikshuni says, I practice martial arts. I know how to breathe. Hầu như ngày hôm qua có một sư cô tới hỏi pháp tôi, gọi là hạch pháp tôi, hỏi là thầy dạy thiền sao thầy dạy kỳ cục quá, thầy dạy tầm bậy rồi. Tôi hỏi ngược lại vậy, cô biết, tôi nghĩ tôi trật vậy, cô nói cô biết thở, cô nghe, diễn tả tôi nghe, cô dạy tôi cách thở của cô đi. Cô nói tôi thở chậm mà tôi thở sâu mà tôi thở chắc. Vậy trật rồi. Tôi nói tôi trật rồi. Tôi nói rồi, tôi không cần suy nghĩ, nó là trật rồi đó. Trật sẽ được, cái này là thở của Thiếu Lâm Tự mà, thở của võ mà võ là cái này, Thiếu Lâm có gì cao hơn hết. So what happened yesterday, Bhikshuni came in the morning and she asked me about Chan, and she said she disagreed with a lot of my Chan teachings. And he said, you're teaching the wrong stuff about Chan. You're making a big deal out of, making a fuss out of a lot of things that are nonsense. Okay? And she why don't you concentrate, teach people how to concentrate on breathing? I said, breathing? You know how to breathe? What is your breathing techniques? Thì hỏi cô này á, là cái phương so what's your breathing technique? She said, I breathe slowly, deeply, and surely, like in martial arts, because she practices martial arts, and that's how the Shaolin teaches people how to breathe. Is that right, Randy? Is that how you? Wing Chun, which is a branch of Shaolin anyway. No, it's not. Okay. Actually, it's not a very nice martial arts. Actually, it's called the assassin's martial arts. It was designed to kill people. Yeah. If you take more than 20 seconds, you will really fail. So you are an assassin. Yeah, it's, A ninja. You're the Chinese ninja. Yeah, it's actually when the Manchus took over China, and then the Cantonese wanted to take it back, they developed that art to kill the Manchus. I see. Okay. Yeah. So the Wing Chun, I heard about that. Yeah, it's really not. It's not like you play around. It's like you get it done. That's it. I remember when in Calgary, there's a Wing Chun master who walked to the temple, looking for a place. I think I told you about that. Because his intention was way too aggressive. I immediately went to my mode and said, you, not so fast. Anyway, there's a lot going on in the world that the people don't realize because it's for real. Anyway, so, where was I? Breathing.
Oh, breathing. So there's a woman here talking about breathing and says, I breathe deeply, I breathe slowly, I breathe securely. I said, that's the wrong way of breathing. He said, what is it? This is martial arts breathing. We know how to breathe. This is Shaolin breathing. You know, breathing is the highest form martial art is Shaolin. I said, I don't care. It's wrong. Okay? That's not how you breathe when you meditate. Đi thiền mà thở như là chết ngắt. Anyway, how do I get there? Meditation techniques. She said she concentrated on the breathing. That's wrong. Yeah. Anyway, I explained in Vietnamese. Now I'll switch to English, and I forgot already what I explained in Vietnamese. That's what happens. Anyway, so the Chan kind of practice. You have to remember, the martial arts have to practice Chan. Chan practitioners do not have to practice martial arts. Phải nhớ rằng á, những cái người á, mà tu võ họ phải thiền. Những người thiền không cần phải luyện võ. Tại cái công phu trình độ nó khác nhau. Người luyện võ phải cần luyện thiền mới tiến bộ được. Mấy trình độ họ cao, đại cao thủ, họ phải cần luyện võ, họ phải cần luyện thiền. All the high level martial artists need to meditate. They all meditate. Okay? And what I'm getting at, I haven't translated and said in Vietnamese yet, I'm saying in English first, is that when you reach a certain level of martial arts, you no longer use hands and feet to attack people. You attack with what? That's right. Absolutely. Võ quý vị tới trình độ cao rồi, không có dùng tay chân nữa, dùng ý mà đánh người ta. Yeah. Anyway, cái trình độ cao về võ thuật là phải dùng ý mà đánh người ta, chứ không dùng tay chân nữa. Okay. So anyway, and so that's why you have to outgrow the attachment to the body. Phải xả cái chấp trước về cái thân mình, in particular to breathing. Nhất là phải xả cái chấp trước về cái thở. Cái tu võ đó, tại vì sư cô ngày hôm nay mình nói xấu sư cô được không sao? She's not here, so I can review you the secret. Cái tu võ, cái người luyện võ, họ bị kẹt vào cái hô hấp, họ phải thở. So the martial artists, they have a very subtle and very heavy attachment to breathing. So once I was fooling around with a very high level martial artist. I have yet to see someone higher at this level. Tôi chưa gặp người võ sư nào mà trình độ cao hơn cái ông này nữa. Chưa gặp người nào hết. Okay. Tàu, Nhật, Đại Hàn, Việt Nam không ai bằng cái trình độ ông này. I've seen all the many Japanese martial artists, Chinese, Vietnamese, Korean, you name it. I've seen them. Okay. Because now on cable you can find all kinds of these martial artists selling their wares in the Discovery Channel and so on. Hong Kong people, they set up all these things. Bây giờ trong mấy cái đài truyền hình á, mấy cái cable nó có đủ mấy cái ngài trưởng môn mấy cái pháp môn họ đang dạy học trò họ, đang truyền bá cái pháp của họ. So I've seen a lot of them, and none of them compare with this guy. This guy is by far much better than any of them. For example, I saw a Japanese ninja. Ngày kia tôi quen một cái người đó, the last ninja teacher in Japan. Cái ông này 80 tuổi, 80 years old, hơn 80 tuổi rồi, là ông là tổ sư còn lại duy nhất về cái ngành võ thuật ninja bên Nhật đó. Okay, ninja is the Japanese version of Wing Chun, I guess. And
cái ông này thì cái trình độ ông này là ông nhẹ nhàng dễ sợ. Ông đánh người ta, ông đánh như cái lông vậy. So for him to throw you on the floor is just like effortless. He's like he's hitting you with a feather and you fall. That's how smooth he is. It's so fluid. It's beautiful to watch him. Okay? And his level is what? I told you already. Second dhyana. Trình độ này sao? Nhị thiền. Cao nhất của ninja bên Nhật á, nhị thiền thôi. This guy is fifth samadhi. Ông này là ngũ định rồi. But they still have this heavy, very heavy and very subtle attachment to breathing. Bên họ because that's the basis of their dharma. Cái pháp họ là gọi là cái hô hấp là vi chủ, có nghĩa là cái thở là cái quan trọng nhất. Breathing is of utmost importance. That's what the bhikshuni yesterday was saying. Sư cô ngày hôm qua nói rõ ràng như vậy đó. Tôi biết thở mà, pháp tôi pháp thở mà. Phải không cô? Ngày hôm qua sư cô đó nói đó, tôi là luyện võ, tôi biết thở mà. Thì cái thở là cái chủ yếu của cái luyện võ. Ok, bất cứ cái võ thuật nào phải lấy dùng căn bản là thở. Thì họ biết thở. So they know how to breathe. Okay, I said. Not for meditation. Tôi nói đâu, thở như vậy không phải là lý tưởng cho thiền. Okay. Anyway, Chan is so advanced that you have no clues, and it comes from non-thinking. Cái người ta, that's why even when you go to martial arts level where you actually attack with your intention, it's still not the highest form of Chan. Chan is without thinking. Bởi vậy bên cái võ thuật họ tới cái trình độ họ dùng ý họ đánh người ta, họ tấn công người ta, nhưng đều cái trình độ vẫn dùng cái ý như thường, vẫn dùng cái trí mình như thường. Còn cái thiền là hoàn toàn không dùng trí nữa. Nó xa không thể tưởng được. Way beyond the attacking with intention, Danny. Way beyond that. They have no clues. That's what Chan is inconceivable. Cái thiền á, nó gọi là nó bất khả tư nghị. Bên võ thuật á, mà dùng ý đánh người ta một cái trình độ nó kinh hoàng, nó dễ sợ lắm. Anyway, I don't know that much of martial arts. I'm sure that Randy is laughing internally. And you're right. You still have, in martial arts, you have to still have mental intention to do harm. I think that the physical manifestations of that. But even in Chinese martial arts, they always emulate like animals like tiger, crane, and all these kinds of things. They're trying to bring out that part of our consciousness that's related to the animal realm to react that way. Này sư cô đưa dùng cái mọ mà đen bề trượt mà tôi dùng tôi để cái này bị bể đó. Yeah. Cho tôi mở ra tôi coi. Let me show you something. My mistake. Okay, I'll show you my mistake. You hear this? Now, what did it tell you? It's broken. This is what I used to use for a few years, right? Every time you go to Long Beach or you came to the last year, I was using this to pace, to simulate the big wood fish.
mấy năm này tôi làm lễ tôi phải dùng cái này để mà tôi thế cái mỏ lớn đó. Okay. And now it's not working anymore. Why is that? Và tôi đánh để nó. I've been using it for 5 years. I use that. I came here to use that thing there and hit it. Okay. And couple months ago, 2 tháng trước khi mà sư cô Phước Từ tới, cô đánh trật nhịp, đánh nhịp trật nhiều quá. So when Phước Từ was off wrong in her beat, so I used that thing. I was going like this, okay, to pace her, okay, and I inadvertently crushed it with my mind, and I broke it at the very moment. Lúc mà tôi ý, tôi đang dùng sức, dùng công á, rồi tôi cái tâm tôi á, để tôi nói cái việc á, this is what happened. It broke at that very moment. Lúc mà tôi đang bực mình cho cô bên kia đánh trật nhịp đó, tôi nói là chú tâm vào, gõ từng cái. So I was upset at her for not paying attention to the beat. So I said I was breaking into this thing. I was mentally crushing this thing and broke immediately. Cái tâm tôi á, tôi dùng cái ý tôi đánh mạnh vào cái chỗ này một cái nó bể ngay lập tức. Cũng chừng đó thôi. I was going like this. That's all I do. When I use these things, when I use that on this, I only use I never lift my arm. I always like this. Tại vì nó nặng quá rồi. See, give it to me. This thing is very heavy. You don't need to lift your arm. Basically, you lift your arm, you become tired. Cái chày này nó nặng sẵn rồi. Thành nên cái gì mà nhấc tay lên, cái tay nó mỏi. So what happened is, you see how heavy it is. Thank you. So you don't need to lift it. Lúc gánh cái này á, mình chỉ cần nếu mình nhấc tay lên như vậy á, thì nó you lift your arm like this, it's very tiring. So when I use this, I only go like this. This is what I do. See, I only use my wrist. Okay, and I look at her, I go like this, and it broke. So I'm trying to tell you, I'm trying to teach you, point out to you that if you have concentration power, and you're not careful, you actually are hurting. You are crushing. You are destroying things with your intention. That's what I mean by attacking with intention. Is that clear? This is a proof. Okay? Yes. So how do you stop that intention from rising? From what? From rising. How do you stop it? What about the negative emotion you cannot control? You do not get afflicted, because when you get afflicted, this is the end result. You channel all the affliction into destruction. Is it clear? You have the ability. You just don't know how to channel it, that's all. Quý vị có cái khả năng rồi, quý vị không biết xài thôi. Absolutely. That's it. What do you think? This is hey, this is $300 right here. I burn. $300. Easy come, easy goes, right? Yes. But what I'm saying is that we have the ability to break it. Our destructive ability is unlimited. Cái khả năng mà công phá của mình nó vô tận. It's scary. This is why in Buddhism we learn not about these skills. We learn about to control our afflictions, not about these stupid things. Thành quý vị hiểu cái phương pháp mình tu luyện nó khác chỗ nào. Mình đâu có muốn luyện cái phương pháp để đả phá, công phá người ta. Mình muốn tu luyện cái phương pháp để mình kiềm chế cái phiền não của mình. Tại mình có cái khả năng mình không kiềm chế được cái phiền não, mình chỉ phá đời thôi, phá hại người ta thôi. Because if you have the ability, you develop the ability, and you do not have any control over your afflictions, you only create destruction. Okay? I'm not the only one. You can do it too. I'm not teaching you how to do it yet.
Tôi chưa dạy cái gì cái làm sao mà đã phá cái này thôi. Can you imagine if I do this to your internal organs? Quý vị tưởng tượng mình đấu võ, tôi đấu võ cái việc giơ tay tôi vỗ tay một cái trong cái nội phủ của quý vị, cái tạng phủ quý vị là nát hết. I go like this, your internal organs are all messed up, right? See, it looks intact. Ở ngoài đâu có thấy gì đâu, ở trong nó nát. All right, so that's why Mahayana, we are extremely careful not to teach you about these stupid skills. We teach you about the brains. Chúng tôi dạy cái vị là cái tâm, chứ không dạy mấy cái này. Cái này cái vị từ từ sẽ thấy. You will see, you'll be able to see your own abilities eventually. By the time you see it, hopefully you're able to control your afflictions. Để tiếp tục tu á, trước sau quý vị sẽ làm được mấy cái chuyện này hết. Thì lúc mà tới đó rồi thì hy vọng quý vị có đủ cái sự tự chủ, cái phiền não mình để không làm bậy thôi. Okay? Ngày qua sư cô đi, sư cô có đây khó mà giảng nghĩa cái sư cô cái chuyện này đó. Good thing she left because it's thankful her that I got afflicted. Nhờ sư cô mình phiền não. Mất 300 đồng. Wasted $300. This is a rare wood, by the way. You cannot buy this. It's very, very, very difficult to get a replacement nowadays. Anyway, so anyway, I love this beauty here in the interchange, because without thinking, the Buddha immediately attacked him and destroyed his position. Tại cái hay ở cái chỗ này, ở chỗ tôi thích thú, tôi khoái cái chỗ này là tại vì Phật không cần suy nghĩ mà đã phá cái tư thế ông kia ngay lập tức, đối thủ mình ngay lập tức. Cái đó là tối thượng thiền. That is supreme chant right there, folks. Supreme chant. Okay? Uh, 113, tấm 113. The question might arise, how come you have so many great arhats with great wisdom and spiritual powers? Why do Putra first amongst them? Có người thắc mắc, ta hỏi, tại sao mà có nhiều người đại A-la-hán, có đại trí huệ, còn có đại thần thông, mà tại sao mà phải nêu ngài Xá Lợi Phất đầu tiên hết? It's because he can beat all the sound hearers in debate. Tại vì ngài là có thể thắng hết tất cả những cái người A-la-hán khác về cái đấu lý. Đấu lý. He have superior wisdom without compare. Cái trí huệ ngài là tối thượng, không thể so sánh được. He was he know what to ask for in terms of requesting for Dharma from the Buddha. Lúc mà nghe giảng pháp, nghe gặp bên cạnh Phật, thì ngài là người có đủ trí huệ để biết hỏi cái gì. You see, wisdom is in knowing what to ask. Cái trí huệ là ở chỗ mình biết hỏi cái gì. It's not about knowing. Trí huệ không phải là mình biết hỏi cái gì. Mình biết mình không biết. Mình biết hỏi cái gì về mình không biết. So in other words, wisdom is in that you're able to recognize what you don't know, therefore you know what to ask for. That is wisdom. Worldly common wisdom is that you wise because you know. No, wisdom is that because you know what you don't know. Okay? Trí huệ thông thường người ta nghĩ trí huệ có nghĩa là mình biết, không phải. Trí huệ là mình biết cái mình không biết.
mới gọi là cái trí huệ. Okay. He is a leader at the Dharma assembly. Ngài là người thủ lãnh. Therefore he should be listed first. Bởi vậy ngài mới gọi là được nêu ra đầu tiên hết. Okay. 114. 114. He's among his Arhat disciples. He's number one in the wisdom. Nên ngài là trong những bậc vị trưởng lão A La Hán, ngài là đệ nhất về huệ, về trí huệ. Why? Tại sao như vậy? Because when he was cultivating, lúc ngài còn tu á, he met with a good know advisor, gặp được một người thiền tri thức, who taught him the Prajna Dharma door, dạy ngài, truyền cho ngài cái pháp môn bát nhã. Okay, what is that? The Prajna Dharma door, pháp môn bát nhã là gì? Là every day, mỗi ngày, you recite the Great Compassion Mantra, tụng chú Đại Bi. Chắc bác thân hương muốn biết cái này, so it might be of interest to venerable to our friend Mrs. Tân Hương. Tụng một biến chú Đại Bi, one compassion mantra, one Shranga mantra, chú Lăng Nghiêm, 10 small mantras, tụng tiểu thập chú, thập tiểu chú. You recite the Heart Sutra, tụng cái tâm kinh. Okay, you do that every single day, your wisdom will unfold. Nếu quý vị làm như vậy mỗi ngày á, trí huệ tự động nó sẽ phát ra. Any questions? In few more mantras you need to decide to complete it. Yeah. Ông này mỗi ngày chỉ tụng chú Lăng Nghiêm thôi. The Heart Sutra, is that the mantra or is it always? No, it's the Heart Sutra when Avalokitesvara Bodhisattva was practicing the Prajna Paramita. Talk to Randy or Danny or someone later and they can give you a copy of the sutra and you can take it home with you and use it. Okay? The 10 small mantras, these are On that as well. No, it's on the recitation handbook. You should take one of those home and they show you what to do. Okay. Ông này muốn học cái pháp. Okay. This is how Shariputra became number one foremost in wisdom. Tu pháp môn này á, thành đệ nhất huệ. You just do this once a day. Yes. Every single day without fail. Mỗi ngày đều làm như vậy. Every day. So a lot less work than I do now. Ông nói ông ngày tu ông ngày cả ngày luôn, cái này còn ít quá, chưa nhầm gì hết. It's not about the amount of work you do, it's what dharmas you should be practicing. What you know what to practice. Okay. You need to have a balance in your practice. Tu phải có sự thăng bằng, có cái pháp tu đàng hoàng. Chứ không phải nói là tôi biết tu rồi không cần tự động tu, tự động nó sẽ tới, không có đâu, phải có pháp môn nào hoặc it's just like everything else. You need a Dharma door, you need the methodology. You can't say that you practice and eventually I get there. Yeah, you will eventually get there, but it takes you a long time if you don't do it right. Okay. So in any way, it turns out that in Buddhism, it's not about, we don't prize people in terms you have to be smart. Bởi cái Phật giáo mình không phải đòi cái việc phải thông minh nha. Thông minh phải là quan trọng nhất. It's most important thing I'm look for in left form person or person I want to teach. Cái người tôi muốn dạy không phải là cần phải thông minh. Right, Roberta? Well, Mr. I'm wanting to say that. There's a mantra sure, Yes. 10 small mantras. Heart Sutra every day. Now you know.
It doesn't take long. It's very fast. That's in the morning recitation. Yes. That's right. That's part of it, not the whole. So when during your 3 hours, take part of that to do this, to give you the balance. See, before I only taught you the raw skills. Now I'm teaching you how to unfold your wisdom. Well, I'm doing 4 hours, 2 in the morning and 2 at night. Do 5 then. It's killing me 2 in the morning and 2 at night. Anyway, so 2 in the morning, do this part in the morning. Instead of doing 2. No, during the 2 hours, do this, and then you're done with this. While I'm Yes, while you're sitting, you sit there, cross your legs, and do this. Okay? All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? That booklet right there. Get yourself a copy. Ask a Bhikshuni, she can give you those booklets. Sư cô có mấy cuốn sách trong office đưa cho họ. Họ đem về, họ thỉnh về. Anyone want a booklet right now? 1, 2. Okay. Hai cuốn. Bác có chưa? Bác Thân Hương có chưa? Okay. Kinh đỏ đỏ đó. Okay, 3 cái. How about you, Jasmine? You have one? Who gave it to you? Kidding. I don't remember giving you one. Okay. So anyway, so that's what you do. In the morning, during you sit, do this. Okay, buổi sáng đó, làm một lần. The thing is that this is why when we teach you, sao được. So when we teach you, we don't require you to be the smartest. Doesn't matter. You can give it to Pam or something. Or give it to your sister or something. Anyway, thành lúc mà mình chọn người dạy á, chọn người làm cho xuất gia dạy người ta, không cần người ta phải thông minh. You don't need to be very smart. Okay? Because you practice the Dharma, the wisdom unfolds. Cái quan trọng là mình tu đúng pháp á, cái trí huệ nó mở ra. Đặt là tại từ từ nó mới bớt đặt. So he said, how come you keep on calling us, a lot of us dense? I said, I call you dense because I point out to you, eventually you become less and less dense. The 10 small mantras is in the index. Look for 10 small mantras after the Great Compassion. There you go. Okay? And the Heart Sutra. After that, there's a Heart Sutra. Right? You got it? Yeah. Okay, now, this is why the monks and nuns in the temples, they stay there long enough, eventually they become brighter and wiser. Because every day, the monks and nuns do this in the morning ceremony. Bởi vậy những cái người xuất gia trong chùa là buổi sáng là họ tụng mấy cái pháp này, buổi sáng sớm công phu khuya đó họ làm cái pháp môn này, nên từ từ họ tu lâu năm bụng như cái huệ họ phát ra. I see it happen. People becoming wiser and brighter in the temple. Unfortunately, cái đáng tiếc á, mấy thầy mấy cô không có tụng công phu khuya nữa. Unfortunately, people don't do the morning ceremony anymore. Why? It's too early. Tại mấy cô thức dậy sớm không nổi. Okay? No, you don't have to do it 3 in the morning. Better to do it 2. Do it once a day, that's all. Làm tụng lần bây giờ nhớ. Remember to do it once a day. Yes. Yeah, that's the nature of the design of the Dharma, but not all of us have the conditions or the guidance to do it. It's okay too. That would be ideal.
but it doesn't have to be. Sometimes it's not ideal conditions. You do what you can, right? Sometimes you have to let him hang on your head, and because that's what it takes. That's meaning. That's a meaning according with conditions. Okay. And Shariputra actually is under disguise. He actually is truly a Buddha. He's not really an Arhat. Thiệt ra ngài Xá Lợi Phật, thiệt ra gọi là Kim Long Phật, họ đã thành Phật rồi, mà hiện thân ra làm A La Hán. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Any questions on Venerable Shariputra? Ai thắc mắc gì ngài Xá Lợi Phật không? All right. Again? 110. Brahmin, not Brahma. Brahmin, huh? No, Brahmin, M-I-N. Yeah. M-I-N, not Brahmin. Yeah. Okay. All right. The beauty is M-I-N. Yeah. The beauty of this is that these superior cultivators manifest themselves to teach us how they got where they got, what dharma they practice to get where they got. That's why it's important to understand these folks. Bởi cái duyên mình á, gặp những cái ngài đại chân tu này á, để người ta dạy cho mình cái phương pháp để sao mà tu luyện cho đúng. Okay. Okay, 115. Moving on. Tiếp tục. Maha Moggalliyana. Maha Mục Kiền Liên. Maha has 3 meanings. Sanskrit for 3 meanings. Maha là tiếng Phạn, có nghĩa 3 cái nghĩa. Great, many and victorious. Đại, nhiều và thù thắng. Okay. Moggalliyana, Mục Kiền Liên, stands for descendant family of bean gatherers. Mục Kiền Liên có nghĩa là thải thục thị, có nghĩa là đây là những cái dòng dõi của một cái gia đình của dòng dõi mà họ chuyên môn đi lượm mấy cái đầu. Okay. Also translates as turnip root, lai bạc, gọi là what's turnip root? Lai bạc là gì? Là cái Phật khoai lang và khoai môn phải không? Is that right? Hey Joseph, is it khoai môn? Right? Yeah. Hỏi nó gật đầu phải không? Yeah. Củ cải hả? Không phải đâu. Turnip is not củ. No. Really? Is that right? I remember going to dim sum, I said turnip roots is củ cải. Oh, taro is different. It's, okay. Oh, dim sum is different. Okay, I got my dim sum dishes mixed up. Okay, cải. Or maybe she's right. And you're probably right. Anyway, they ate turnips when they cultivated the way, and then later they became monks as well. Okay, and also they also called Kolita because their parents prayed after the spirit of a tree for a son, and when they get pregnant, that's when they named the son after the tree spirit. Lai bạc là cái loài cải đó. Cải thì tại vì đời xưa mấy cái tổ tiên họ là ăn cải để mà tu, không có chỉ ăn cải để mà tu luyện. Hoặc là có tên là câu lạc đà, là cái tên của một cái thần của cái cây đó. Tại vì xin cầu con
xin thần cây một cái đứa con mùng con. Thì khi mà đẻ đứa con biết ơn người thần mới gọi tên, đặt tên con mình theo tên của cái vị thần đó, thần cây đó. Okay, 116. The mother's ancestors also cultivated. Ngay bên cái dòng mẹ của ngài Mục Kiền Liên á, là đã từng tu. And Mahamokkallana obtained tremendous spiritual powers. Ngài Mục Kiền Liên này là đại thần thông. Đại thần thông. Ngài cũng là một người bạn rất thân của ngài Xá Lợi Phất. He's a personal friend, a great friend of Shariputra. His Mahamokkallana was disenchanted with the world dusts, and they both studied under the externalists. Thành cái ông Mục Kiền Liên này là bạn rất thân với ngài Xá Lợi Phất. Hai người đều chán chường về cuộc sống thế tục. Hai người đều học nghiên cứu về những cái kinh điển bên ngoài đạo. And they decided after study for a long time, sau nghiên cứu xong rồi mới quyết định rằng they said they were convinced that the dharma they learned is not ultimate. Mới thấy rằng là cái pháp mà họ nghiên cứu, họ tu được, họ hiểu được không phải là cứu cánh. What does it mean ultimate? Cứu cánh nghĩa là sao? Can still be surpassed. Vẫn chưa phải là hay nhất. Thành ra bây giờ người tu hành mà họ vẫn có cái tham vọng phải đạt tới cái cứu cánh, cái rốt ráo của nó. So even the cultivators, they still have ambitions to reach for the highest stars, the highest possible dharma. Okay, so they have this thirst. Thành ra họ tu hành mà họ có cái thèm thuồng, cái khao khát, có cái pháp cao nhất mà có thể tu được. They thirst for a dharma that's ultimate. Okay, any question? Did you locate the various mantras, Roberta? On the index, you can find all of them, the 10 small mantras. Yeah, you can take it. You can take as many as you like. Yeah, they're all there. They're all in the index. The 10 small mantras, the Heart Sutra, all there. Okay, all right. All right. Just follow the index and you get to them. Do you have to memorize all those things? No, you don't have to memorize. Eventually, you will memorize it. You do it every day, you will memorize it naturally. But you don't have to memorize it. You have the same exact results. Quý vị không cần thuộc lòng mấy cái này, chỉ tùng thôi. Thì nếu tự nhiên nó thuộc lòng thì cũng được, mà không thuộc lòng cũng sao hết. Khi mà tùng như vậy á, là cái hiệu quả, cái phước báo nó không khác gì thuộc lòng hết. So whether you decide from memory or from looking at a book, the same blessings, no difference. Okay? Okay. Tại sao có phước? What's the nature of wisdom? Tại sao có phước? Tại sao có huệ? Tại phước mình nhiều dễ sợ. Mình có phước mình nhiều với sự đồng huệ nó phát ra ngay. You have wisdom because you have tremendous blessings. So when you recite these prajna dharma door, you generate a lot of blessings. Tụng mấy cái thần chú đó tạo rất là nhiều phước. Okay? All right. So they have this thirst for a better dharma. Okay. Tên là hai anh em tu hành với nhau, họ quyết định là phải có pháp gì hay hơn cái pháp này, họ tu chưa phải là hay nhất. And then one day, Shariputra, ngày kia, ngài Xá Lợi Phất đi trên đường thấy được người đệ tử của Phật. He came across one of the 5
original bhikshus, disciples of the Buddha. One of the first 5 bhikshus of the Buddha. Thành Ngài ngẫu nhiên gặp được một người đệ tử của Phật, là một trong 5 người mà đệ tử đầu tiên mà Phật nhận sau khi ngài Phật thành Phật á. Thì ngài thâu 5 người đệ tử đầu tiên hết á, là một trong 5 người đó. So the Buddha, after he became a Buddha, he accepted his first 5 disciples and he taught them and then he sent them out. Ngài Phật á, khi mà ngài mà thọ 5 người đệ tử đầu tiên của Phật á, ngài dạy họ xong, ngài sai họ đi ra khắp tất cả tứ phương. So he sent them all off to different directions. As one of them is Ma Sheng, which is Ajita, I think. What's the Sanskrit for Ma Sheng, Danny? Can you look it up? Give Danny a few seconds; he will eventually catch on. Can you look up Ma Sheng in Sanskrit? I think it's Ajita. Thank you. Can you do that? Okay. Okay. Thì gặp một người đệ tử của Phật. So he saw the Buddha disciple walking down the street. Đệ tử của Phật. Listen, young man. The Buddha disciple walking down the street. He walked so beautifully. Đi bộ không á, đẹp quá đi. Can you imagine someone walking in such an adorned way that even shy Buddha look at it, my goodness, he saw greatness in walking. Thấy người ta đi bộ không á, mà thán phục sát đất luôn. So Shariputra says, excuse me, chắp tay lại. Bạch Đại Đức, thầy của ngài là ai? Who is your teacher? He was so impressed by this his comportment. Cái ngài Mã Thắng này, cái phong cách ngài nó hay quá đi, nó quá đẹp đấy. Thành ra ngài Xá Lợi Phất nhìn một cái, liếc một cái, mê. He really was impressed. It's like women would call it coup de foudre. Gọi là love at first sight. Love at first sight. Nó hay như vậy. This is the equivalent of coup de foudre in religion. Cái này gọi là cái đam mê về tu hành đó. Thấy một cái là mê tít thò lò. Fell in love with it. It happens in cultivators too. Tu cũng như vậy. Fascinating. And so he says, excuse me, who is your teacher? Hỏi, Bạch Đại Đức, thầy của ngài là ai? See, that's how smart they are. Thấy cái trình độ này dễ sợ không? Thấy đẹp như vậy rồi, vẫn muốn với cao hơn nữa. See, this is the beauty, subtle beauty that people don't pay attention to. People miss. He saw a most adorned comportment. He was very impressed, and yet he just says, does he say, "Can I learn from you?" No. He says, "Who teaches you? Who taught you this?" That's wisdom. Bởi vậy mới gọi là đại trí huệ. Biết hỏi. He knows what to ask for. Đúng không? See, if I read this and I felt humble because I said, if I were this guy here, if I were a typical American approach, I say, can I learn from him? Will you teach me? Right? That's what we train to do. Yeah, that's right. Cái xã hội này á, quý vị biết không? Thấy người ta hay hơn mình á, là mình tới đây, dạy tôi dùng được không? Ông này á, ông khinh hoàng lắm, ông nhìn một cái này, thầy ông là ai vậy? Bởi vì trí huệ ông Sai Phật hơn trí huệ mình nhiều. This is what makes Shariputra superior than we are. Right there, the proof right there. Already. So Ma Sheng
Ngài Mã Thắng mới nói là thầy tôi ấy, là Phật. My teacher is the Buddha. Thầy Buddha. Go on. Sao lại Phật lại đây? Giảng ký giùm đi chứ. Dễ sợ không? Moi óc người ta. Picking his brains. Immediately. What did he teach? Ngài dạy cái gì vậy? All dharmas arise from conditions. They also perish from conditions. Phật, Ngài Đức Phật dạy rằng tất cả những cái pháp là từ cái duyên mà sanh và cũng từ duyên mà diệt. Shariputra heard that explanation. Nghe hai câu đó xong một cái, đắc A-la-hán quả. Certified to Arhatship. Would you like me to repeat it for you? Để tôi nhắc lại cái gì nha. Okay. You didn't hear it right the first time. Chắc là lần đầu tiên quý vị nghe không rõ. Let me repeat it for you. Okay. All dharmas, Randy, are you paying attention? All dharmas arise from conditions. They also perish from conditions. Nghe hồi này nghe không rõ, tôi nhắc lại này. Tất cả những pháp từ duyên mà nó sanh ra cũng từ duyên mà diệt. Nghe rõ chưa? Oh well, maybe next time. Nghe một cái đắc A-la-hán quả. Heard of it? Arhatship, first stage. Didn't work for me either. Let me tell you. I read this from Master Sri Hua's Amitabha explanation. I'm not telling you. I'm not lying to you. I must have read this 100 times over and over again. Why not me? Mình nghe đọc cái kinh ngày Tiên Hóa giảng cái phần này, mình mừng dễ sợ, mình đâu có thèm. You see, I was a little bit better than some of you. Some of you said, teach me the prajna dharma door. Mấy quý vị có một nhóm muốn học cái pháp bát nhã, pháp môn bát nhã. Tôi cũng học pháp môn bát nhã. I did not want the prajna dharma door. I went for this. Tôi nhắm cái pháp môn này. I read it over and over again. Đọc luôn thôi cũng hiểu. Then I dawned on me. Sau này tôi mới hiểu. What's missing? Tại sao như vậy? Là phải tu cái pháp môn bát nhã trước triệu kiếp rồi á. Nghe cái này mới thành A-la-hán quả được. Now I tell you the secret. You must be practicing the prajna dharma door for 1,000,000 lifetimes. Oh, okay. And then you hear this? Guarantee. Well, maybe not 1,000,000, maybe 900,000 times, something like that. Chắc không cần 1 triệu đâu, 900,000 lần cũng được. Isn't it fascinating? It's called blessings. You plant your blessings. When the conditions ripen, you become an arhat. Pháp môn là sao? Mình lo mình trồng cái phước mình đi, to tu đi. Lúc mà duyên nó chín một cái là mấy cái phước nó biến thành huệ ngay lập tức. Do your prajna dharma door, okay? Don't take a shortcut like I did. It does not work. Tôi nói cái vị biết trước, tôi báo trước cái vị rồi, cảnh cáo cái vị đó. Đừng có đi đường tắt. Phải lo tu, muốn như Ngài Xá Lợi Phất là phải lo tu pháp môn bát nhã cái đó. Don't be too smart for your own good, Jasmine. Jasmine will say, me too. I go for the throat right away and not mess around with all this, beat around the bush. It takes preparation, it takes work. Phải tu chứ đâu phải mình tu một ngày cái xong, tu có nửa tiếng là rồi xong rồi. You sit for half an hour and say, I'm done already. I should be enlightened by now.
ngồi tu nửa tiếng, tại sao mình chưa giác ngộ, cứ thắc mắc hoài. Giống như có người tới hỏi, it's fascinating to me how dense people are. Mấy người phải công nhận người ta đặc dễ sợ lắm. I remember a lady coming to me cách đây mấy tháng. Có một cái người tới hỏi tôi, bẩm thầy, người con tay chân nó lạnh, tay lạnh con nó lạnh, chân con nó lạnh. I said, Master, my hands are cold, my feet are cold. Can you ask Phước to prescribe medication for me to fix it for me? Nó nói là nhờ thầy cho phép sư cô Phước Từ chữa bệnh cho con. Tôi nói không. I said no. I teach you something better. Tôi dạy cách nào hay hơn nữa. I said what? I teach her how to sit. Tôi dạy ngồi thiền. Okay. Dạy xong rồi á, không ngồi. She would not sit. Dạy không ngồi á. Lơ là. And then later on, a few weeks later, she began to take it seriously. Rồi vài tuần sau rồi, bỗng nhiên nổi hứng lên, bắt đầu ngồi thiền. And in no time, problem gone. Chỉ một cái pháp môn như vậy, chỉ cái bốc một cái là chữa ngay lập tức. Okay? So, question, answer. Hỏi cái gì, cho thuốc ngay lập tức. Có bệnh gì, cho thuốc ngay lập tức. Okay? Mà thuốc mình có vẻ hơn cái thuốc người ta một tí. Người ta đòi thuốc ngoài miệng uống vào rồi. Còn thuốc mình thuốc tự chữa. Okay? Lúc mà có vấn đề lớn á, làm gì? Trở lại cái thói cũ. Từ kiếm cách chữa bệnh thôi. Chứ không thèm hỏi thầy nữa. Thì sao? Nó gọi là đặc, gọi cái gì bây giờ? Hả? Đặc quá đi. Vậy sao được? So there you go. It's a problem, I give an answer. I give a solution. Have a medicine, have a sickness, I give medicine right away, have a way to fix it. Okay? And when she has a big problem, goes back to the same way again. She tries to figure it out herself. She would not come. She would not come and seek help. I prove over and over again that when you ask for help, you get help. But when the big problem comes, they don't ask for help. What do you call that? If you don't call it dance, what would you call it? Right? Can't help it. People are like that. And I call them dance, and people get offended. They say, why do you call people dance? I can't believe it. It's just repeatedly, every time there's a problem, here's a solution. Have a problem? Here's a solution. Big problem comes, I don't need anything. I can fix it. Okay. Anyway. What do you call that? Nói cách khác, nó nghĩa là sao? What do you call that, Janice? What do you call that? Blessings run out. Phước nó hết. Có phước tự động hỏi ngay lập tức à. If you have the blessings, you naturally ask. You don't have the blessings, you say, no. Don't give it to me. I'm just fine. Phước nó hết. Dễ sợ như vậy. So you yourself decide to shut the door. You decide to close the door. Ring a bell to some of the friend you know in Long Beach, Roberta. Does it remind you of someone you know in Long Beach who does that? Who shuts the door? Not at all. Can't think of anyone, right? You know, bubbly. Blessings run out. Shut the door and say, no, I don't need you anymore. And you know, I gave her an appetizer. Cho mới đồ ăn tiêu khiển thôi, giải thú thôi. The big Dharma is what? Roberta? Pureland Dharma. Not the other stuff. The prize Dharma is the Pureland Dharma. It's the best I have to offer. And she decides to
Shut the door. No more blessings. All the blessings are towards not enough to be able to receive the Pureland Dharma door or take advantage of Pureland Dharma door. Because that requires a tremendous amount of blessings. Muốn hưởng cái pháp tịnh độ cần phước nhiều không thể tưởng được. You need so many blessings, so much blessings. You can't imagine. Does it ring a bell, huh, Janice? Because if people come to me and they want this lifetime only, they get all kinds of lifetime blessings. But the big prize is on that side, the rebirth blessings. That's a big prize. That's the best there is. Cái phước vãng sanh là cái phước mà tối thượng. Okay. People are so caught up in their worldly pursuits, đang đam mê cuộc sống hiện tại này, thành bị mất cái sáng suốt này. Okay, so caught up in this very life, this very existence, whereas the next existence is one request of help away. Còn cái phước báo mà bên tịnh độ đó là phải biết thỉnh nó mới có được. One request away. Do not request. I find fascinating, Roberta. I find so fascinating. There's nothing you can do about it. Because the intention is never for that rebirth. Intention always been to get me to help with the problem right now. That's it. That's all she cares about. Not about Buddhism, not about, whatever. It's nonsense. It's heal me. Allow me to live longer. That's all. Isn't that fascinating? And yet it's not direct enough, honest enough to admit it. If you're not honest enough to admit it, how can you be honest enough to admit that you don't know the price on that side? You only have another 10 years, 20 years left. And you sacrifice that for the sake of eternity? Liberation? Huh? Sounds like it's pretty dense to me. Thấy hơi đặc một tí không? Mình còn sống đừng lo, sống còn 10 năm, 20 năm nữa. Chỉ đam mê như vậy thôi. Không biết là mình làm vãng sanh một cái, mình được giải thoát đời luôn. You see, that fascinates me because it's the same thing with your mother. My prize Dharma is a Pureland Dharma. I said, what did I tell her? I said, come here. I accept you, even though you're not qualified. I accept you. Let me prepare to send you off to Pureland. Dạ, bà kia vậy, tôi nói nhận bà, nó bà hơi chậm một tí. Hơi đặc một tí, mà tôi nhận vào ở đây với tôi để tôi sửa soạn, tôi chuẩn bị, tôi gửi đi vãng sanh. I didn't say pay me, tôi không nói là tôi không bắt trả tiền. I didn't say work for me, không bắt làm việc. I didn't say that make your daughter work for me. Tôi không đòi hỏi là con của bà phải làm nô lệ với tôi. I didn't ask for anything in return, không đòi cái gì hết á. Chỉ nói là tới đây để tôi sửa soạn, tôi gửi đi vãng sanh. Không thôi. Dễ sợ không? Không có phước thì chịu thôi. Kinh hoàng như vậy đó. It's fascinating because I'm not demanding anything. I said, just come here, I accept you. Okay?
I did not make any demands. I said, just come here, stay in the temple, let me prepare you so that I can send you off to Pureland. Okay? No demand imposed on her, because in my Shufu's Dharma, if you become a left home person and you over 70 years old, you are untouchable. Trong cái pháp mà Ngài Kim Hóa nha truyền qua chúng tôi á, là nếu quý vị người làm xuất gia mà trên 70 tuổi á, là không ai rờ tới được quý vị hết, không có quyền đụng tới quý vị. You are untouchable. You do whatever you please. Nothing we can do to you. You are untouchable. You don't have to follow the rules. You do whatever you please. You don't help. You don't do ceremonies. You eat as many meals you like. You do whatever you please. Ngài Kim Hóa đặc biệt như vậy đó. Trên 70 tuổi đó, là muốn làm gì làm, ăn bao nhiêu ăn, muốn đi đâu đi, muốn ngủ, không muốn làm gì thì cứ tự động mà làm thôi, muốn làm gì làm đấy, sướng như vậy đó. Người lớn tuổi được ưu đãi, trong pháp mình là người lớn tuổi được ưu đãi, ưu tiên. Okay, and I took a step further. I said, you do as you please, and make sure that you allow me to send you off to a Pureland. That's my addition to my Shifu's Dharma. That's what John always asks me. He said, where can you sign up for that deal? The 49-day Dharma is available to everyone. I'm not discriminating. I said, because I like you, I don't like you. I don't care. Right now, only 2 people will be refused when they come to me. The rest of you, I accept all of you. None of us are one of the 2 people are being banished by me until I reverse the ban. They cannot request it. What happens if, like, someone who doesn't cultivate and you do the 49 days, it still will work? Or? Absolutely. Your husband, your uncle, he doesn't give a damn about cultivation. my husband too. That's the proof right there. Randy, my husband too. Yeah. And your husband, now you bring it up, let me spit it out for you. Okay? It's going to hurt a little bit. Okay? But the guy doesn't cultivate, and the guy doesn't even care for you. Because you did so much for him. You're so worried about him. If I were him, I would be back in your dream and say, hey honey, I made it. I'm fine right now. Don't worry about me. Make sure you come and join me. Is he doing that? What an idiot. Even ungrateful people like that, your uncle and his boss, I still help them. What do I care? But you know what, Master? I don't have any bad dreams, and I don't have any bad happening in my dreaming and whatever. So I think that's good. No, if he really cares for you, he would have come back. He has it so good right now. Thanks to you. Because before he died, what did you do? What did I tell you to do? Tell him that when you die, it's going to be a big mess for you. And don't worry, I've lined up help for you, so you have nothing to worry about. You did tell him that. So you prepared him. He made it through over there. He's have it so good right now. Okay? The least he can do right now, he's gone for a long time, right? The least he could do is come back and say, hey honey, thanks. Thanks for helping me. And make sure you do the same trick for yourself. You hear me? That's what I would have done if I were Bob. I'm very disappointed in Bob. That guy doesn't give a damn. Some men are like that, okay? Tôi mắng hai người này, tại vì người ta hỏi ta là làm sao mà vãng sanh. Bây giờ tôi nói cái pháp 49 ngày á, là tôi không phân biệt. Hiện bây giờ có 2 người á, tôi cấm không được gặp tôi á, 2 người thôi. 2 người đó tới gặp tôi là tôi không giúp. Còn bất cứ ai tới gặp tôi không giúp hết. Even the worst criminal come and ask me for help, I will help. Only 2 people
are being banned right now. Nobody in here. Okay. Như ông chồng, ông cậu bên này á là hoàn toàn không tu mà đi tầm bậy không à. Rồi lúc mà chết á tới cầu cứu bên Bà Mận Thành, rồi họ chạy làm xong chạy qua tôi cầu cứu tôi dẫn tôi gửi chứ đi rồi xong rồi thì ông này ông người tầm bậy, người hơi thiếu đạo đức một tí. Còn ông chồng ông này là không có tin tôn giáo, cứ khinh thường cái tôn giáo. Thì tôi giúp đỡ cho ông, nói là sửa soạn cho ông là khi mà chết á, cái chuyện lúc mà chết á, bây giờ ngon lành vậy, lúc mà chết một cái là chuyện nó kinh hoàng dễ sợ lắm, người là thất điên bát đảo đó. Sửa soạn cho ông rồi, để đừng có lo, mình đừng có lo là tại vì tôi đã dàn xếp để con người tới giúp ông rồi, ông đừng có sợ gì hết á, đừng có lo, mọi chuyện sẽ xong hết. Ok. Xong rồi gửi ông đi vãng sanh rồi thì ít nhất á, được ơn bà vợ mình lo cho mình chu đáo như vậy, mình qua mấy cái sướng, bây giờ sung sướng rồi, ít nhất phải trở về nói cho bà biết, khuyến khích bà nữa, tôi cảm ơn mà bà đã lo cho tôi để mà cố gắng mà tới theo tôi cho qua để mình gặp lại với nhau, đúng không? Ít nhất phải làm như vậy, có tình có nghĩa một tí chứ, có làm quan kia làm đi tuốt luộc luôn, cái dân đồn vô bạc nghĩa dễ sợ luôn. Tôi hỏi quý vị, nếu quý vị gặp người như vậy biết trước quý vị có giúp không? Có giúp không? Tôi vẫn giúp như thường. Mình giúp đâu phải bắt người ta biết ơn đâu. When you help, you just help. You don't ask them to be grateful. Okay? Anyway, bởi vì cái khổ tâm như sợ là biểu tới ở để tôi sửa soạn tôi gửi đi. Chừng đó thôi đó, đại sự là gửi đi đó, mà cũng không chịu. Điên cái đầu. Cho đó mà không lấy, dễ sợ không? Hoàn toàn không đòi hết đó. Tại sao vậy? Why is that? I give, and they're not taking. Why is that? Too heavy obstructions. Cái chướng ngại nó nhiều quá đi. Too many obstructions. Okay, time is almost up. Anyway, hearing it, he certified the first day's arhatship. Nghe một cái, đắc sơ quả A-la-hán. Mừng hết lớn luôn. He was so excited. He immediately ran home. Lập tức chạy lọt tọt về gặp ông Mục Kiền Liên. Ran to my Makadhyana's place. Told me about it. Ê, Mục Kiền Liên, có chuyện nữa kể ông nghe. I want to tell you a story. I just met someone. Kể chuyện gặp ngài được Mã Thắng. Met Mã Sơn and I talked the Dharma to him. And he explained the Dharma to him. Ông giảng cái pháp Phật dạy ông á. Mục Kiền Liên nghe một cái, đắc sơ quả A-la-hán luôn. Shariputra heard it, certified the first stage arhatship as well, on the spot. Yeah. Okay. So they decided to tell the disciples to all pack up and come and join and take refuge with the Buddha. Hai người anh em này mới dẫn tất cả đệ tử đi tới gặp Phật, xuống tóc quỳ theo Phật, tu Phật. Questions, comments, ai thắc mắc gì không? See, these folks are superior cultivators. Mấy người này rất là đặc biệt. In today's age, thế thời gian này á, in today's era, the era of multi-level marketing, thời buổi này á, là họ cách mà họ thông thường bây giờ, okay,
That is multi-level marketing. You know what we're talking about or not? Ai biết tôi nói chuyện gì không? Multi-level marketing, Jasmine, you probably heard about that. Of course, Jasmine knows. She does it. Isn't that right? No. You don't? You don't? Now how do you know about it? Multi-level marketing. Yeah, PK Bond. Who knows about it? Who did it? Ai làm cái này rồi? Yes, of course. If I didn't do, how can I tell you about it? Teach you about it? Tôi không làm, sao tôi dạy cái gì mấy cái pháp này được? Multi-level marketing. See, this is a beautiful thing because nowadays you make sure that everyone works for you and you benefit off everyone else's labor. Okay, so that you are the boss. Okay. Thời buổi này á là mình làm á là mình lợi dụng cái sức người ta để làm lợi cho mình, đúng không? Có nghĩa, if I were in the worldly Dharma, instead of telling the disciples to take refuge with the Buddha, they said, let me go take refuge with the Buddha, then you come and take refuge under me. Đúng không? Thời buổi này, đúng theo tiêu chuẩn thời buổi này, là thay vì họ biểu đệ tử họ tới quy với Phật, thì họ nói để tao tới quy Phật cái đã, xong tụi mày tới quy cho tao. Đúng không? Cái đó là pháp thế gian. Cái người này, nó trí huệ đến độ ta hay đến chỗ ta nói rằng Phật đó, là thầy hay hơn. Tới làm học với Phật thì đừng học với tôi nữa. So they said, the Buddha is a much better teacher for you. Therefore, go and be his disciple. There's some wisdom in here. Có một cái trí huệ mới nghĩ được như vậy. Because wisdom generates blessings. Tại một cái hành động với trí huệ nó tạo ra cái phước. For them to tell the disciples to take refuge in the Buddha, they generate so much blessings for themselves. Thay vì instead of generating a blessing from teaching the pupils, the blessing is generated from the Buddha teaching their pupils. That's wisdom. Hay ở chỗ đó, nếu như họ làm phước bằng cách họ dạy đệ tử họ, tại lúc mình dạy mà tạo phước, đúng không? Đó. Thì cái phước đó nó còn nhỏ. Họ nói, thay vì họ dạy đệ tử họ, thì họ nói Phật dạy đệ tử họ, thì cái phước họ nó lớn hơn là họ tự dạy đệ tử họ nhiều. Nó gọi là trí huệ chứ, thôi nó không có trí huệ. Mình đòi mày tới để cô tới cô quy với thầy trước, rồi con tới cô học với cô, rồi cô dạy con sau nha. Rồi con xây chùa cho cô ha. Cái phước nó còn nhỏ, thảy luôn cho Phật luôn. Giỏi dễ sợ, hai anh em giỏi dễ sợ luôn. This is what I admire so much about Shariputra Mahamokkadhyayana. So much wisdom. I still when I read this part in Master Shuno's book, I said, multi-level marketing. Mình đọc cái này mình tặc lưỡi nó rơi xong một tiếc quá. Thì biết gì phải biết dùng người ta chứ, mình mới giàu được chứ. Anyway, when they showed up in front of the Buddha, khi gặp Phật á, Phật rất là lịch sự. Phật nói, tỳ kheo, hoan nghênh quý vị đến. Welcome to you, bhikshus. And what happens? Chuyện gì xảy ra? Ai biết? Hey Joseph, you know what happens? You do? Let me tell you, Joseph, when the Buddha said that, the people, Joseph, the hair is very long, beards are very long. Hồi đó mấy ông này tu tóc dài, râu dài. When the Buddha said, welcome bhikshus, Joseph, khi mà ông Phật nói là hoan nghênh quý vị kheo, all the hair is short and become as short as yours. All the beard fall off, just like you. No beard, no hair. Isn't it nice?
That's how the Buddha manifests his spiritual powers. Đó là cái thần thông của Phật. Nhận một cái dùng thần thông. And also they become adorned. The clothes become bhikshu clothes. Cái khác nữa, cái áo họ bỗng nhiên biến thành khoác áo tỳ kheo. Thần thông Phật dễ sợ như vậy đó. That's how incredible the Buddha's spiritual powers. And these people on top, that's on the surface. Cái đó là bên ngoài thôi. Bên trong nữa, internally, these 250 people heard it and they obtained the precept substance. Nghe một cái, 250 vị này á, đắc được cái giới thể. Thời buổi này á, quý vị muốn xuất gia mà đắc được giới thể, nowadays, if you want to lead a home life, you need to serve apprenticeship, novice monk, novice nunship. Muốn xuất gia là phải xin xuất gia rồi, là phải làm sajini, làm thích sa 2 năm trời, 2 năm phải không cô? Rồi xong mới được thọ làm tỳ kheo ni. Okay, so it takes a long training period before you are eligible to receive full ordination. Okay, and even that during the full ordination process, it's like weeks of specialized training in precepts. And then you ascend to the precept platform, and you have 10 people certifying you. Then you become bhikshu. Then you obtain the precept substance. So it's a long process. Thành hay cho đó, thời buổi này nó khó khăn như vậy, là mình phải làm sajini, thích xoa này nọ, xong rồi mình được chọn để thọ cụ túc giới rồi, ta phải học mấy tuần, 20 tuần nữa, 50 tuần nữa, rồi xong rồi học xong rồi mấy tuần nữa, 10 tuần nữa, xong mới đăng giới đàn á, thì được có 10 vị chứng minh sư. Nó khó khăn như vậy nữa. Phật này hoan nghênh một cái, họ đắc được giới thể ngay lập tức. It's very simple. Back in the Buddha's time, he says, "Welcome bhikshus." Immediately you obtain precept substance. That's a gift from the Buddha. Cái đó là Phật bố thí cho. Tại sao họ được mình không được? Why is that there happens to them, not to us? I said, why not me? What's so funny about it? That's why you didn't become arhat in the previous slide. All dharmas come together because of conditions. And they will perish because of conditions. Thế thời buổi mình khó khăn dễ sợ không? Tu trì bị tróc vải không đi tới đâu hết. Gặp mặt mỗi tuần gặp mặt thầy thì cứ chửi hoài, để cứ nói xa, nói đặt hoặc là nói dốt hoặc là chửi. Người này Phật nói một câu là xong hết, chuyện nó xong hết. And they all cultivated and gradually reach fourth stage arhatship. Thành ra họ tiếp tục tu và từ từ 250 người này đều đắc được tứ quả A-la-hán. So Shariputra and Mokkhalayana are the pair of inner wisdom and outer penetration. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Bà Sân? What is it? Ajita? No. There are two. One is Pali and the other one is Sanskrit. Yes. And the Sanskrit one is spelled A/S/VAJIT. A-S-V A-J-I-T. Ashvashti. Sanskrit. The Pali is A-S-S-A-J-I. Asi. Huh? A-S-S what? A-J-I, right? Asaji. Yeah, that's about Asaji. I like the Pali better. It's easy to pronounce. Okay. Asaji. Okay. All right. Thank you. Can you email it to me?
those names, please? Thank you. Okay, that's it for today. Ngày hôm nay mình ngừng ở đây. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yeah, I was gonna say the Buddha welcomed them. Was it because they were bhikshus for a long time, so the Buddha just said just welcome them and then they just directly become bhikshus? What's the question again? About all the Sharaputras and his disciples all become bhikshus on the spot. I was saying, was it because they were bhikshus for a long time, so the Buddha is welcomed them? No. They weren't bhikshus then. They were externalists. It's different dharma door. Yeah, but they manifest as externalists because Buddha wasn't around before that. So they describe that the Buddha manifests as Buddha. So he speaks. So are you saying these 250, all of them are Buddhas? No, they were probably, I don't know, but they were bhikshus maybe at least, right, in the past lives. The point here of this Dharma is that it's the Buddha who created an expedient through his spiritual powers to create a Sangha. And that's because of these people are special people with tremendous blessings. Okay? For us in the Dharma any age, for us to be fully ordained, you need to go through a much more lengthy process to create blessings, to be fully ordained. That's the point. Thing doesn't happen because I was joking about it earlier. I said, why not me? It's because I do not have enough blessings. That's why we need to go through a much more lengthy process to build up to the point where we become fully ordained. That Dharma is designed to help us create blessings to be ordained. Okay? That's the meaning of the Dharma. Hỏi là tại vì tôi muốn giảng cho rõ là cái phần tại sao mà Phật gặp Phật á, là Phật nhận một cái là thành tỳ kheo ngay lập tức. Là tại họ có phước họ lớn quá nên họ sẵn phước đó rồi. Còn cái thời buổi này mình chưa đủ phước, mình bạc phước, thành ra mình phải sửa soạn, mình phải làm sa nhi đi này nọ để mình tích tập cái phước để mà được thọ giới, vì đắc được cái giới thể, phải cần phước mới đắc được. Okay? Does that answer your question, Danny, or not? That's what the Dharma is meant to say. Yeah, of course, some of them are just make believe because Shariputra is a Buddha already and so on. But that's not the whole point. The point is that they manifest that to teach us a Dharma. Not to waste our time or to tell a Hollywood story without any meaning whatsoever. Okay? All right. Any other questions? Okay, no questions. Then we stop. And transference. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, reaping the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done,
Be, O born in land of utmost bliss. Nam-mô Ta Chư Văn殊Sư利Bồ Sát. Nam-mô Ta Chư Văn殊Sư利Bồ Sát. Nam-mô Ta Chư Văn殊Sư利Bồ Sát. Nam-mô Ta Chư Văn殊Sư利Bồ Sát.